Ok, hello tất cả anh em. Anh có nghe rõ mình nói không nhở? Anh có nghe rõ mình nói không? Em có thể chat ở trong Zoom hoặc là chat ở trong nhóm Zalo nha anh em. Ok, hello tất cả anh em. Chắc không phải giới thiệu đâu, mình là Captain Duty, là một trong những founder của hệ thống top, founder đời đầu của hệ thống top, và cũng là founder của Vingroup. Và trong cái khóa học ngày hôm nay ấy, khóa học của mình hôm nay thì tất cả mọi thứ đều là miễn phí. Với cái mục đích của mình ấy, của Tuti là muốn cho tất cả anh em hiểu được như thế nào là trading, như thế nào là giao dịch, như thế nào là bản ngã, như thế nào là hình thế nến, xu thế nến và tất cả mọi thứ. Thì tất cả mọi thứ thì mình sẽ chia sẻ cho anh em free, miễn phí. Và hy vọng tất cả anh em khi mà chúng ta học xong bài học này rồi, khóa học này rồi, thì tất cả chúng ta có thể cùng nhau kiếm tiền, tự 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 chủ việc kiếm tiền của anh em, đúng không ạ? Anh em không cần phải tùy thuộc vào bất kỳ ai, hay là tùy thuộc vào chuyên gia kéo một một, hay là chơi những trò chơi mạo hiểm. Ok, và khi mà anh em hiểu được rồi ấy, thì anh em chắc chắn sẽ kiếm được tiền thôi. Ok, và đây là cái kênh YouTube của Captain Twin anh em có thể search trên YouTube, và nếu anh em yêu quý mình ấy, thì anh em cho mình xin subscribe. Và tất cả các khóa học ngày hôm nay ấy, sắp tới đây thì mình sẽ có trên kênh này. Đấy, anh em subscribe và bật chuông thông báo để nhận cái video mới nhất. Ok, cảm ơn anh em. Ok, thì cái mục đích mà công ty lập ra cái tạo nên cái khóa học khóa học này đơn giản chỉ một điều thôi. Tại vì mình thấy ngoài kia, kể cả anh em trong này cũng thế thôi, kể cả nhiều chuyên gia cũng thế, có rất nhiều người đang chơi một cách rất là vô tội vạ. Tức là người ta không biết điểm nào nên đánh, điểm nào nên dừng, đúng không? Người ta không biết được cái xu thế đấy là xu thế gì, người ta không biết được cái xu thế đấy là trend tăng thật hay trend giảm, kiểu đấy. Và người ta cứ vào lệnh theo kiểu tâm linh thôi, đúng không ạ? Và vào lệnh theo kiểu tâm linh đấy thì cái tình trạng cháy tài khoản rất là nhiều. Tại vì tôi biết nhận được rất là nhiều tin nhắn của anh em. Đấy, anh em bảo là anh ơi kéo một rồi anh ơi cho em thì mấy lại thì mờ với, nhưng mà tôi là say no không. Tại vì sao? Tại vì kéo một đấy hay là phím lệnh ấy, thì nó mang tính chất rủi ro rất là cao. Và khi mà kéo một, ví dụ nhé, tỷ lệ thành công nó tầm khoảng 50-50 chẳng hạn. Đấy, thì khi mà người được kéo mà về bờ rồi ấy, thì người ta lại quay lại con đường cũ. Tại vì người ta không biết được là người ta đang ở vị thế nào, người ta đang làm gì ở trong cái thị trường này. Đấy, anh em biết được đấy, cái thị trường tài chính ấy nó rất là khốc liệt, nó mang tính chất đào thải rất là cao. Em hiểu không? Nó mang tính chất đào thải rất là cao, không phải tự nhiên mà nhiều người vào chạy như thế, không phải tự nhiên mà nhiều người kiếm được nhiều tiền như thế. Tất cả nó thuận theo quy luật tự nhiên thôi, thuận theo quy luật tự nhiên thôi. Người nào biết được ấy thì người ta sẽ kiếm được tiền, còn người nào không biết được ấy thì người ta sẽ mất tiền thôi, trả giá cho bài học của mình. Ok, thì đây là kênh YouTube của mình nha anh em. Ok, ở trên này mình có cái đọc chữ là bông bỏ hay bước tiếp này. Đấy, bông bỏ hay là bước tiếp. Nếu như anh em xác định bông bỏ thì bỏ luôn, đúng không? Chúng ta không vương vấn gì ở cái này nữa, không vương vấn gì ở cái thị trường tài chính này nữa. Còn nếu mà anh em xác định bước tiếp ấy, thì chúng ta phải thay đổi bản thân mình, đúng không? Phải thay đổi bản thân mình, và thay đổi làm sao cho chúng ta trở nên khác đi, trở nên khác đi, và không như con người cũ nữa. Em có đồng ý không nhỉ? Em có đồng ý không nhỉ? Ok, em có thể chat trong nhóm Zalo cũng được nhá, hoặc là chat ở trong nhóm trong trong Zoom cũng được, chat ở đâu cũng được. Ok, thì khóa này chỉ dành cho tất cả mọi người luôn. Mình không phân biệt là giữa hệ thống của mình hay là giữa hệ thống của ai. Ai muốn vào học thì anh em cứ giới thiệu ra vào đây, mình sẽ trực tiếp coaching cho anh em đấy, từ A đến Z. Và khi mà anh em học xong khóa này rồi thì mình tin chắc là anh em sẽ tự động kiếm được tiền, tự chủ kiếm được tiền, đó là điều chắc chắn luôn. Và mình không, nói chung là cái này mình mục đích là cho giá trị cho anh em thôi, chứ không có quy định là người giữa hệ thống hay trong hệ thống gì cả, chỉ anh. Còn nếu anh em nào mà muốn nhận được cái thông báo mới nhất và cái video mới nhất thì anh em subscribe kênh của mình và bật chuông thông báo lên. Ok, mỗi ngày mình sẽ, mỗi khoảng 1 đến 2 ngày mình sẽ ra một video thực chiến, mình sẽ quay lên và up lên cho anh em, vừa thực chiến và tiếp cho anh em, ngoài những cái video mắt chơi hướng dẫn cho anh em. Ok,
để bắt đầu cái buổi đầu tiên ngày hôm nay ấy, thì cái buổi đầu tiên ngày hôm nay ấy, là buổi đầu mà. Đấy, cho nên chúng ta sẽ học về cái bản chất và về những cái sai lầm của những người trader, kể cả những người mới vào hay là những người đã từng trải rồi, những người đã có thâm niên nhiều năm rồi, người ta đều mắc sai lầm này. Và nếu như chúng ta không sửa sai lầm này ấy, thì đơn giản thôi, trái tài khoản thua lỗ, đúng không anh em? Trái tài khoản thua lỗ thì đương nhiên. Ok, ok, anh em có học đúng để chúng ta học về hôm nay không nhỉ? Và hôm nay mà nói ra cho anh em biết là anh em sẽ thua rất là nhiều điều. Anh em sẽ kiểu là tại sao nó đúng đấy nhỉ? Tại sao nó đúng tâm đen của mình đấy nhỉ? Tại sao anh ấy biết rất hay như thế nhỉ? Tại vì đơn giản thôi, mình cũng từng trải qua cái cảm giác như anh em rồi, mình cũng từng trải qua cảm giác như anh em rồi. Và đây là kinh nghiệm của một người, không hẳn vì cho anh em, nhưng mà mình giác ngộ ra được, và bây giờ sẽ truyền lại cho anh em, sẽ hướng dẫn lại cho anh em và chỉ ra cho những cái sai, đúng không ạ? Và chỉ ra cho những cái sai trên trong quá trình anh em trading, giao dịch và kiếm tiền. Và hơn nữa là chúng ta sẽ tiến tới cái tự do tài chính. Ok, thì mình sẽ liệt kê ra 6 cái sai lầm cơ bản, và cũng là 6 cái sai lầm mà nó tồn tại theo thời gian, nó không thể không thể nào xóa hết được, không thể nào bỏ hết được. Đây là cái sáu sai lầm cơ bản nhất của một người trader nha anh em. Và khi mà anh em học xong bài này rồi ấy, thì mình hy vọng anh em sẽ bỏ bớt đi. Ví dụ anh em nào đang có sáu tất cả 6 cái mình nói, đúng không? Thì anh em bỏ bớt đi, đúng không? Chúng ta giảm dần và tiến tới con số đó là không. Và đương nhiên trong quá trình trader của anh em ấy, trading của anh em ấy, thì đương nhiên sẽ có những cái lúc mà anh em mắc sai lầm, đúng không? Sẽ có những lúc mà anh em mắc sai lầm, anh em phải trả giá, đúng không? Anh em phải trả giá, nhưng hãy hạn chế cái sự trả giá của anh em lại. Chúng ta chỉ cần trả giá một lần thôi, chỉ được cho bản thân cháy tài khoản một lần thôi. Để đấy là do mình ngu, do mình chưa biết. Còn khi mà anh em đã biết rồi, anh em đã học rồi, anh em đã được người khác chia sẻ rồi, và đặc biệt là được mình chia sẻ rồi, mà anh em còn muốn cái con đường cũ là con cháy tài khoản này, thì là anh em không thích hợp trong cái thị trường này. Mình nói thật là như thế luôn. Đây là chia sẻ thật cho anh em từ cái tâm của mình, và cái tâm mình muốn chia sẻ lại cho anh em, đúng không ạ? Thì mình nói thật, chia sẻ thật với anh em như thế luôn. Đấy, nếu giả sử như anh em đã biết rồi mà anh em còn mắc sai lầm nữa, thì anh em là người không thích hợp với trading, không thích hợp với giao dịch, không thích hợp với trò chơi tài chính. Tại vì cái thị trường đào thải rất là cao, không chỉ thay đổi anh em sẽ mất tiền đâu, đó là điều đương nhiên. Và hơn nữa, nếu như anh em không biết thì đó có thể là do anh em chưa biết, chưa được học, thì đó là sai lầm nhất thời của anh em, đúng không ạ? Sai lầm nhất thời. Đây mình nói là nhất thời nhá. Đấy, còn nếu như anh em đã biết rồi ấy, thì nếu như mà ai còn cố tình phạm phải cái điều đó, thì mình xin khuyên anh em là dừng, tĩnh tâm lại, đến lúc nào cảm thấy anh em giác ngộ được rồi ấy, thì tiếp tục trò chơi trading này. Còn nếu mà không thì chúng ta cứ dừng thôi nhé. Ok, bây giờ chúng ta sẽ đến với cái vấn đề đầu tiên. Vấn đề đầu tiên cũng là vấn đề nhức nhối nhất của những người mới khi tham gia vào cái thị trường trading này. Ok, cái vấn đề đầu tiên đó là việc thiếu kiến thức và cái sự quá nóng vội của anh em, tính quá nóng vội của anh em. Có phải tất cả anh em trong chúng ta đều, ai cũng đã từng như thế, đúng không? Ai cũng đã từng rất là nóng vội và rất là muốn kiếm tiền nhanh, đúng không ạ? Bởi vì sao? Bởi vì khi mà anh em tham gia với thị trường tài chính này, hầu hết mọi người đều bị FOMO. Bị FOMO tức là sao? Tức là thấy thằng kia kiếm được 100 đô một ngày, thấy anh kia kiếm được 200 đô một ngày, đúng không ạ? Thấy thằng kia một ngày ít 2 tài khoản, xong rồi thấy cô này một ngày ăn được mấy chục triệu, đúng không anh em? Xong rồi cái lòng tham của anh em trỗi dậy, đúng không? Anh em chỉ muốn, anh em chỉ khao khát để kiếm tiền giống người ta thôi. Tại vì ngồi bấm một điện thoại có tiền sướng quá mà, đúng không ạ? Anh em bị FOMO bởi những cái như thế, mà anh em đâu biết được rằng để người ta kiếm được tiền như thế, người ta đã trải qua những cái
ta đã học những cái gì, người ta đã trả giá bằng những cái gì, đúng không anh em? Em thấy mình nói chuẩn không? Anh em chúng ta tương tác với nhau không mà liên tục nhé, anh em không trong Zoom đi. Đấy, anh em không trong Zoom nhá. Ok, chúng ta cùng tương tác và cùng nói chuyện với nhau. Đây là một chia sẻ mà, đúng không anh em? Anh đúng không? Mỗi một người trong chúng ta kể cả bản thân tôi như thế, kể cả bản thân mình như thế, mình không nói ai đâu xa kể cả bản thân mình như thế. Mình bị FOMO, tức là sao? Tức là bị cái thành công của người khác hấp dẫn mình, đúng không ạ? Bị cái thành công của người khác hấp dẫn mình, và khi đó mình lao vào những bộ thiên thân thôi. Mặc dù trong lúc đấy mình cũng đã từng giao dịch forex rồi, đã từng trade coin rồi, nhưng mà khi mà bước vào cái thị trường BO này, mình chưa có một cái kiến thức nào cả, chưa có một cái kiến thức nào cả. Mới mới ngày hôm đầu tiên tao bảo tại sao cái này chỉ có 30 giây à? Tại sao nó không còn đến 1 phút, đến 3 phút, đến 5 phút, đến 15 phút, đến 30 phút, đến một ngày, đến 1 giờ nhỉ? Nó không có. Thế tại sao? Mình chưa hề tìm hiểu vai BO là gì, chưa hề tìm hiểu luôn, mà đã đóng tiền vào, đã nạp tiền vào đấy và chơi trên những con chơi thân vậy. Và kết quả đầu tiên, một đô đầu tiên của mình cháy ra đi cả rẻ luôn trong một ngày. Mặc dù mình đã có kinh nghiệm ở forex rồi, mình đã có kinh nghiệm chơi coin rồi, nhưng mà khi mà mình bước sang cái thị trường BO này, nó là một cái thị trường hoàn toàn mới, và lúc đấy mình bị những cái hào quang, những cái thành công, những cái sự thành công của người khác hấp dẫn lấy mình, và khi đó thì mình vào trong con chơi thân luôn, không có kiến thức, không có sự kiên định, không có cái tinh thần trong người, và đánh lệnh xong cứ chắc tay hắn của anh đến đâu lên đi, đến đâu xuống đi, chỉ như thế thôi, chỉ như thế thôi. Anh em bạn sáu anh em đã từng trải qua cái tình cảnh đấy chưa? Em không thoải mái nhá, đừng có ngại, đừng có ngại comment nhá. Mỗi lần anh em comment ấy, là mỗi lần anh em giác ngộ được ra một tí, đúng không? Giác ngộ ra một tí, đấy. Tất cả anh em đều như thế, tất cả anh em đều như thế, không sót một ai cả, không sót một ai thì bản thân mình ngồi nói chuyện đây, anh em ngồi đào tạo anh em, nhưng bản thân mình cũng đã trải qua như thế rồi, và mình tin chắc là 100 người ấy, thì có đến 99,9 người là gặp cái tình cảnh này rồi, và làm gì có kiến thức đâu, làm gì có kiến thức vào phát là mình đâu chỉ có tích hai trong một ngày, chỉ có những hai trong một ngày nữa, đúng không ạ? bởi vì bởi vì cái thị trường BO này ấy, làm gì có những cái khóa học, rất ít những cái khóa học nâng cao hay là khóa học mà anh em chủ bỏ tiền ra để mà đi học, đúng không ạ? Thế thì làm sao mà chúng ta có kiến thức, thế thì làm sao mà chúng ta biết chúng ta là ai, thế thì làm sao chúng ta biết được cái vị thế của mình là ai để mà thực hiện, đúng không anh em? Chỉ vì những cái FOMO, những cái sự hào quang của người khác bao trùm lấy tâm trí của mình, và khi đó mình chỉ như là con gà luôn, chỉ cần player luôn, đúng không ạ? Chỉ cần player không hiểu được cái vị thế và lệnh là như thế nào, không hiểu được cái nến này nó tại sao lên, tại sao nó xuống, không hiểu được tại sao nó là 15 cái tăng, 15 cái giảm, không hiểu nó là gì luôn, và cứ nhận lệnh theo lời của tiếng đánh bảo, đúng không anh em? Ok, và mình hy vọng anh em, khi mà anh em rơi vào nhóm của mình rồi, rơi vào cái giao các lần rồi, ok, thì chúng ta bỏ ngay cái này đi, và nếu giả sử như mà ai trong buổi tối hôm nay đang có những cái vấn đề như thế, thì mình khuyên khuyên tất anh em hãy dừng trading lại và hãy học học hành đàng hoàng, ít nhất là học hết cái khóa học ngày hôm nay, và anh em luyện demo, đúng không? Tại vì luyện demo là miễn phí mà, luyện demo là miễn phí không mất gì cả, anh em cứ luyện demo đi, và khi mà anh em cứng cựa rồi ấy, cứng tay rồi, anh em cảm thấy tự tin rồi ấy, anh em không cần tổ cái thông báo thủ hộ nữa, thì của anh em hãy dùng tài khoản thật và chơi, đây là lời khuyên chân thành của mình. Ok, ok, chúng ta đến với đâu nhỉ? Ok, chúng ta đến với chúng ta đến với cái vấn đề thứ hai, em luyện demo 2 tháng, đúng rồi, khi mà anh em luyện demo ấy, tức là demo nó giống tài khoản thật, nó giống 100% tài khoản thật, nó không khác gì cả, chỉ khác một điều, tài khoản thật là tiền thật, còn tài khoản demo là tiền demo,
chỉ đơn giản thế thôi. Và anh em biết không, cái cái trading này ấy, nó ảnh hưởng, nó cái tâm lý của mình nó chi phối rất nhiều. Em đừng có nghĩ là mình biết, mình tự tin, mình tin tâm rồi, nhưng mà không, tâm lý nó chi phối anh em rất là nhiều trong quá trình anh em phân tích lệnh và trong quá trình anh em vào lệnh. Ok, và khi mà anh em luyện đến mua giỏi rồi đấy, thì anh em ra trên mặt thực cũng chỉ đến tầm khá thôi, chứ không đến tầm giỏi được. Ok, anh em phải trừ hao ra, đúng không? Vì nó là tâm lý quyết định rất là nhiều. Ok, tiếp theo chúng ta đến với cái vấn đề là quá tự tin vào bản thân. Có phải là khi mà anh em tham gia vào giao dịch rồi, đúng không, sẽ có những khoảng thời gian anh em học được một vài cái phương pháp nào đó rất là hay, đúng không ạ, rất là hay, xong rồi anh em áp dụng một ngày, 2 ngày, anh em win, đúng không, xong rồi sang đến ngày thứ ba, đến ngày thứ ba, ngày hôm nay là ngày quyết định này, đến ngày thứ ba anh em bắt đúng phương pháp đấy rồi, nhưng mà nó để anh em tầm 1 đến 2 cây chẳng hạn, thì lúc đấy ấy, cái bản ngã của anh em không cho phép anh em thua, đúng không? Và anh em suy nghĩ trong đầu là tại sao những cái thế biến như thế này mình bắt 2 hôm trước mình ăn không như thế, mình đánh hay như thế, mình đánh chuẩn như thế, mà tại sao hôm nay nó lại không cho mình ăn, đúng không ạ? Thì trong đầu anh em sẽ lấy lên một câu hỏi là có phải có phải là sàn nó đang chơi mình không, đúng không ạ? Có phải là sàn nó đang chơi mình không, hoặc anh em nghĩ là có phải là cái phương pháp này nó sai không, đúng không? Mà em không biết được rằng chính lúc đấy là con người, cái phần con trong anh em, cái phần con trong anh em đang chi phối phần người của anh em đấy, đúng không ạ? Cái cảm xúc của anh em đang chi phối cái lý trí của anh em, và từ như thế anh em ôn đi, hoặc anh em gấp lại, đúng không ạ? Gấp tới trên, nó không phải gấp hai, không phải gấp 1, 2, 4, 8 đâu, mà bây giờ gấp 1, xong rồi 5, xong rồi 15, xong ôn đi, thế là hết, thế là bay, đúng không ạ? Tại vì anh em quá tự tin vào những cái anh em đã học, mà em không biết được cái bản ngã nó rất là cao, nó có thể vượt qua được những cái kiến thức mà em đã có, nếu như em không chiến thắng được cái bản ngã của anh em là tham sân si đấy, thì cho dù anh em có học bao nhiêu kiến thức đi chăng nữa thì anh em vẫn quay được con số không thôi, anh em vẫn quay được con số mo thôi. Có anh em là trong này đã trải qua cảm giác đấy chưa, anh em có anh em nào trong này đã trải qua cảm giác đấy chưa, đúng không, đúng không, chuẩn, đúng không, đúng. Tại vì những cái này là mình đúc kết từ những cái kinh nghiệm của mình, đúng không, từ những cái mình đã trải qua, và rất nhiều người khác đã trải qua rồi, rất nhiều người khác đã trải qua rồi. Kể cho em nghe câu chuyện luôn, là cái lúc mình mới bắt đầu biết đến phương pháp IMC và phân tích thế đến đánh rất là hay, rất là chuẩn, bắt thông liên tục, ăn liên tục, nhưng mà vào cùng ngày đã chơi ấy, thì cái thứ nhất đến nó đi ngược cái tưởng tưởng với ba sĩ, và tất cả các thế nến của mình học nó được bảy để hết, bảy tầm 4, 5 cây, và thế là khi đó mình quá tự tin vào bản thân của mình không biết dừng lại, và kết quả là em biết rồi đấy, cháy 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 khét lẹt, lần đấy cháy ấy, nếu như là người khác người ta đã bỏ gục ngã từ lâu rồi, đúng không, lần đấy cháy với số tiền hơn gần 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 10.000 đô, gần 10.000 đô, gần 10.000 đô, và anh em biết cái thời điểm đấy là mình đó còn đang là một thằng du học sinh ở Đài Loan, đúng không ạ? Tiền đi làm kiếm được ấy, chỉ cũng đủ tháng được 30, 40 triệu, vừa đủ ăn, vừa đủ đóng học phí, tất cả mọi thứ trang trải cuộc sống, thế thôi. Số tiền 10.000 đô nó quá lớn, quá lớn. Và nếu như mình không gặp được thầy của mình, không gặp được người mà đã giác ngộ cho mình ấy, thì mình sẽ không có ngày hôm nay. Mình rất biết ơn người đó, người đã giúp mình nhận ra cái bản ngã nó lớn như thế nào, và mình mới có ngày hôm nay mà mình đang ngồi để chia sẻ lại cho anh em. Ok, là chúng ta đang nói về vấn đề thứ hai, đó là quá tự tin vào bản thân mình. Ok, và khi mà anh em biết được rồi ấy,
là cách quản lý vốn và cảm xúc của anh em, là cái sự chi phối bản não của anh em, là cái sự chiến thắng bản não của anh em. Ok, anh em đồng ý đúng không? Ok, anh em đã hiểu cái này chưa? Anh em đã hiểu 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 vấn đề này chưa? Ok, vậy thì chúng ta sẽ đến với cái vấn đề tiếp theo. Cái vấn đề tiếp theo rất là thấm đúng không? Ok, tiếp theo đó là sự tham lam. Tham lam hầu như ấy, hầu như kể cả bản thân mình cũng thế, kể cả hiện tại bây giờ mình đang ngồi nói chuyện với anh em, cái sự tham lam của mình vẫn chưa thể khống chế nó được. Vẫn có nhiều lúc mình rất là tham. Mình chỉ ví dụ đơn giản thế này thôi. Ví dụ như hôm qua mình có chỉ anh em thì đấy gọi là thì tốt đúng không? Thì nên đấy giảm, cái lực giảm rất là mạnh và nó thường xuất hiện trên dài đúng không? Trên 7-8 cây đấy. Thế đấy thường nó sẽ như thế. Nhưng khi mà anh em quá tự tin, quá tham lam thì ví dụ anh em đi ôn đi chẳng hạn, cái thế đấy mình thường mình sẽ ôn đi khoảng 2 cây đầu và mấy cái sau mình sẽ không ôn đi nữa, mình sẽ để lại. Mà khi mà anh em ôn đi đấy, khi mà anh em ôn đi đúng không? Thì chẳng may tức là anh em quá tự tin vào cái hình này rồi, anh em chắc chắn nó sẽ thắng đúng không? Và anh em ôn đi, là lại ôn đi và chẳng may cái đó nó lại kim, nó lại làm giá và sàn nó lại đẩy mình, thì có phải là cái sự tham lam của anh em là chết chết anh em không? Và một ví dụ nữa là khi anh em ngày hôm nay anh em đã chiến thắng được sàn rồi, bắt được một hai cái chén rất là đẹp rồi, ăn được 57% rồi và anh em không chịu dừng đúng không ạ? Anh em tham và anh em lấn lấn chân tiếp, dấn thân tiếp vào cái ngày hôm đó, vào cái sàn, vào cái market ngày hôm đó. Và điều gì anh em biết rồi đấy, khi mà anh em ở trong sàn quá lâu thì anh em sẽ lót thôi, đơn giản đúng không ạ? Đây chính là lúc cái sự tham lam của anh em chi phối cái lý trí của anh em đấy, đúng không? Bị cuốn đúng không? Bị cuốn, cuốn là tham rồi đấy, cuốn là tham rồi đấy. Tham cái thứ nhất, tham muốn bầu cái gì lại nữa. Tham cái thứ hai là tham vỡ, nó sẽ có hai trường hợp như thế. Và tất cả mọi người khi mà đã tham lam rồi thì nhìn thấy thế nào nó cũng đẹp, nhìn cái thế thế nào trong sàn nó cũng đẹp và nó cũng đúng tương tác. Anh em có đồng ý vấn đề này không? Anh em nhìn cái thế thế nào anh em cũng muốn bắt, và anh em nhìn cái thế thế nào anh em cũng nghĩ nó là đúng. Và anh em bắt từ thế bắt từ thế bắt từ thế bắt, mang 1 phút một lệnh, 1 phút 1 lệnh như thế luôn. Và anh không thể dừng lại được. Anh em dừng lại khi mà thì anh em hết số vốn của anh em thế thôi. Hoặc là mẹ gọi đi ăn cơm, hoặc là chồng bảo vợ đi nấu cơm, hay là vợ bảo chồng đi ăn cơm đúng không? Hay là cho con uống sữa đúng không? Hay là cho con ăn cơm, hay là tắm cho con như thế thôi. Anh em chỉ dừng lại khi mà anh em hết sai số vốn đấy, hoặc là anh em có việc gì không thể chơi tiếp được nữa thì anh em mới dừng lại. Có đúng không anh em? Có đúng không? Anh em nói hết rồi, anh em chính xác nhá. Có đúng là như thế không? Đúng đúng không? Tại vì bản thân mình cũng đã trải qua như thế rồi, và trải qua như thế rồi. Và cái cảm giác sau đó ấy, nó rất là khó chịu. Và khi mà mình cháy hết tài khoản, cháy hết số tiền của mình rồi đấy, thì mình mới biết lại là tại sao lúc đấy mình có lãi mình không dừng, tại sao lúc đấy mình lót được tầm 3-5% rồi, tại sao mình không dừng lúc đấy đi, tại sao mình lại cứ ngồi trong sàn vậy. Anh em sẽ lên trong đầu của anh em sẽ có những câu hỏi như thế đúng không? Và khi mà anh em đã có xuất hiện câu hỏi như thế rồi thì không kịp nữa, cháy rồi còn đâu đúng không? Cơm khê còn cố ăn, tài khoản mà khê mà hết rồi thì còn cách gì cứu lại nữa, chỉ có nạp thêm vốn và thay đổi cách làm thôi, học lại từ đầu và làm một con người mới thế thôi đúng không? Ok, chúng ta
ta đến với cái vấn đề tiếp theo cũng là một cái vấn đề rất là nhức nhối, cũng giống như cái vấn đề thứ ba mình vừa nói cho anh em, tức là cái vấn đề không chịu cắt lỗ và chốt lời. Anh nói thật, anh em trong này các bạn đã có ai đặt target của mình trong nhà này chưa? Target chốt lời và stop loss, tức là chốt lỗ, đã có ai làm được điều đó chưa? Anh em đã có ai làm được điều đó chưa? Ban cả anh em. Em đang tập chưa anh ạ? Ok, có anh, em rồi anh. Ok, những bạn mà đã đặt target trong nhà này, mình tin chắc rằng các bạn đó sẽ khống chế được cái lòng tham của mình. Mình tin chắc là các bạn đó nếu mà kỷ luật, nếu mà làm đúng với những gì mình đã hứa với bản thân hoặc những gì mình đã viết ra trên giấy, hôm nay mình stop loss ở mức là trừ 6% chẳng hạn, hoặc là mình chốt target ở mức 10% chẳng hạn. Đấy, anh em không thất hứa với bản thân của mình thì anh em sẽ kiếm được tiền. Còn nếu như mà anh em nào mà chưa đặt target cho mình hàng ngày, chưa tính ra được số tiền mình muốn kiếm một ngày ở trên số vốn của mình là bao nhiêu, thì anh em nên xem lại. Và đây là điều nhất định phải có, nhất định phải có của một người trader chân chính, đúng không? Anh em phải có, phải làm được điều này, phải làm được điều này, phải làm được điều này. Khi mà anh em làm điều này rồi thì cái kỹ năng của anh em được rèn luyện từ thói quen, đúng không? Khi mà anh em làm một ngày, 2 ngày, một tuần, 2 tuần thì cái thói quen của anh em sẽ thành kỹ năng của anh em, đúng không? Và nó sẽ thành kỹ năng rồi. Khi mà đến tầm đó thì anh em sẽ tự động dừng thôi. Nó là kỹ năng mà anh em sẽ biết tự động chốt lãi và chốt lời. Ok, nếu trong nếu như sau được hôm nay ai chưa đặt target của mình, đặt target cho nhà này thì anh em hãy đặt target và chốt lời chốt lãi hàng ngày giúp mình nhá. Như thế anh em mới kiếm được tiền lâu dài trong cái thị trường này. Ok, ok Acho nhá. Ok bạn. Ok, cái vấn đề tiếp theo là cái vấn đề đi ngược với xu hướng của thị trường, đúng không? Có anh em nào ở trong này, hầu hết anh em ở trong này đều đã từng, nó xuất hiện rất là nhiều cái giả, đúng không? Thị trường nó đang chen mà anh em thử cắm đầu đánh tan chưa? Anh em đã gặp trường hợp đấy chưa? Đã gặp phải cái trường hợp đấy chưa? Rồi luôn anh, đúng không? Tất cả những cái gì mình vừa nói với anh em, mình chia sẻ với anh em là những cái anh đã trải qua rồi, và nhiều người đã trải qua rồi, và nó là thực tế, quả luôn, đúng không? Đúng không? Ok, anh sẽ bảo anh đúng. Khi mà em bẻ trên nó trên khoảng rất là nhanh, còn nhanh ở góc lạnh thôi. Ok, anh em cứ theo vậy, nó thị trường đang trên một cách kinh khủng, đến tốc đến mang vô dư, đến doji, tất cả mọi thứ nó đều đóng đỏ, thì cớ làm sao mà tại sao anh em lại phải tăng, đúng không ạ? Tại sao anh em vẫn giữ niềm tin là nó sẽ tăng? Tại vì đơn giản là cái một điều như này thôi, anh em không đủ kiến thức, anh em không đủ kiến thức, đúng không? Anh em không đủ kiến thức thì làm sao anh em biết được nó là cái chân thật hay là chân giả, đúng không? Anh em biết, anh em không đủ kiến thức là sao anh em biết được nó là một cái chân tăng hay là một cái chân giả hay là một cái sideways, đúng không? Đúng không? Và mình khi mà anh em học hết cái khoa học của mình hôm nay thì anh em sẽ không bao giờ gặp cái vấn đề là một trend nữa, vì anh em đã xác định được nó là trend rồi thì anh em cứ băng thôi, đúng không? Anh em chỉ để khi mà khi anh em đang hy vọng nó sẽ có một cái đảo chiều hoặc là nó sẽ đi ngược cái trend đó. Và tại sao anh em hy vọng? Tại vì anh em không có kiến thức thì anh em hy vọng, đúng không? Mình nói rất là thực tế luôn. Anh em có công nhận điều đó không? Mình đào tạo thì rất là thật, rất là thẳng, rất là thực tế, cho nên là anh em chịu khó tiếp thu nhé, chịu khó nghe, bởi vì đây là những cái vấn đề mà nó rất là nhức nhối.
những cái vấn đề mà khiến nhiều người ra đi tài khoản rất là nhanh chóng, đúng không anh em thấy đúng không? Và sau buổi hôm nay mình hy vọng anh em ấy là học đi, học cho mình cái phương thức để mà mình có thể xác định được một cái chân thật và một cái chân giả, và mình sẽ là người truyền lại cho em những cái kiến thức này ở những buổi tiếp theo. Ok, và đừng có ai để chen nhá, đừng có ai để xu hướng nhá. Khi mà chúng ta đã biết rồi thì đừng có ai để xu hướng nữa, nếu như các bạn có một kiếm tiền. Ok, và đến với vấn đề cuối cùng. Ok, đến vấn đề cuối cùng là anh em giao dịch quá nhiều. Ok, giao dịch quá nhiều, cái này nói anh em giao dịch ít đi thì cũng không được, đúng không? Tại vì anh em trader trade nó là những mà máu rồi, nó là những mà con tim rồi, nó xuất phát từ tiếng nói con tim để mình trade rồi. Cho nên ấy, là anh em mỗi lần anh em ngồi vào sàn đấy, mỗi lần anh em ngồi vào sàn đấy, anh em hãy tĩnh tâm một tí và đừng liên tục cầm tay một con chuột, và đừng có liên tục chạm tay vào màn hình, và anh em hãy chờ, hãy kiên nhẫn. Tại vì một ngày nó có rất là nhiều cái trend, nó có rất nhiều cái xu hướng đẹp, đúng không anh em? Nó có rất nhiều cái xu hướng đẹp, và tội gì anh em không chờ xu hướng mà bạn, tội gì anh em đi vào cái thị trường sideways, tội gì anh em không theo xu hướng, không theo trend mà bạn, tội gì anh em lại đi để trend làm cái gì, đúng không? Và khi mà anh em, tại vì sao anh em giao dịch nhiều, đơn giản thôi, vẫn là câu nói anh em không có kiến thức, anh em tham. Khi mà anh em không có kiến thức và kèm theo lòng tham của anh em rồi ấy, thì anh em sẽ đánh nhiều, cực kỳ nhiều luôn. Còn những người mà đã vững kiến thức rồi ấy, thì người ta sẽ chờ đợi, người ta sẽ chắc chắn cái lệnh vào của mình, và ít ra những người có kiến thức rồi người ta sẽ chắc chắn ở trong cái lệnh đó là cái tỷ lệ lọt một số thấp nhất là khoảng 30 đến 20% thôi. Thảo thì không xong cái nào luôn, đúng không? Thì anh hy vọng qua buổi học ngày hôm nay ấy, thì anh em sẽ nhận ra được cái bản chất và những cái vấn đề mà mình đang gặp phải để anh em có thể sửa đổi. Ok, thì hiện đây mình cũng chia sẻ cho anh em một cách tính về cái vấn đề là lãi kép, đúng không? Cách tính lợi nhuận cho anh em. Nó đang xem này. Ok, sẽ di chuyển ngay đến đây. Ok, đây là công thức tính lãi suất kép mà mình đã tìm hiểu được. Đấy, mình chia sẻ lại cho anh em. Tức là công thức tính lãi suất kép là gì? Thì anh em có thể lên mạng tìm hiểu. Đấy, mình sẽ đưa ra cho anh em một công thức để anh tính. Tức là công thức 72, quy tắc 72 đấy. Quy tắc 72 của lãi suất kép. Đấy, để anh em có thể cụ thể được cái lợi nhuận mà mình mong muốn nó sẽ là như thế nào. Ở đây mình sẽ giả sử cho anh em số lãi trên một chu kỳ. Ví dụ một chu kỳ của mình ở đây là một ngày là x%, đúng không? Thì số ngày để x hai tài sản chúng ta sẽ lấy 72 chia x, tức là những cái này nó đã mình đã tìm hiểu và nó đã được các nhà khoa học chứng minh rồi. Còn anh em nào không tin thì ta có thể lên mạng và search và tìm hiểu đó. Thì mình ví dụ ở đây, tức là lợi nhuận của bạn, của anh em là 4% một ngày chẳng hạn, thì để anh em x hai tài sản thì chúng ta sẽ lấy 72% chia cho 4 là 18, tức là số chu kỳ, tức là số ngày để anh em x hai tài sản là ở đây là 18 ngày, là 18 ngày. Đây nha, là 18 ngày. Ok, và nếu giả sử như lợi nhuận của anh em là 8% một ngày thì anh em sẽ lấy 72 chia cho 8 ra con số 9, và sau 9 ngày thì anh em sẽ kích hoạt tài khoản. Vì diệu chưa? Anh em đã từng tính đến cái vấn đề này chưa, đúng không? Anh em nào đã từng lấy giấy bút ra, lấy máy tính ra và tính đến cái lãi suất kép như thế này chưa? Khi mà anh em đã tính ra được như thế này rồi thì anh em sẽ đặt cái target của mình rất là chuẩn, nó phù hợp với cái nhu cầu của anh em, phù hợp với cái mong muốn của anh em và phù hợp với cái bản ngã của anh em. Khi đó thì tất cả các vấn đề đều được giải quyết, chỉ có một cái thôi là anh học kiến thức nữa là ok. Nào anh em đã từng lấy giấy bút ra và tính cho mình được cái lợi nhuận và cái lãi suất kép như thế này chưa?
anh em chưa biết đúng không? Ok, buổi hôm nay thì anh có thể lưu lại, anh có thể chụp màn hình lại thoải mái nhé, anh có thể chia sẻ với người khác thoải mái. Ok, và mình có up trên kênh YouTube của mình. Và anh em nếu mà muốn học lại thì em có thể đến đó và xem lại. Ok, và trong 40 phút ngày hôm nay thì mình sẽ chia sẻ cho anh em những kiến thức nó là như thế. Tức là để để chiến thắng, để anh em chiến thắng được trong thị trường này thì anh em phải làm được 6 cái, khắc phục được 6 cái. Mình cho các kiến thức nhé. Thứ nhất là cái tính nóng vội, đúng không? Và kiến thức. Thứ hai là quá tự tin vào bản thân của mình. Thứ ba là tham lam. Thứ tư là không cắt lỗ và chốt lời, tức là không có target cho mình. Thứ năm, đánh ngược cái xu hướng của thị trường. Và thứ sáu là anh em giao dịch có nhiều. Ok, ok, anh em đã hiểu hiểu được phần này chưa? Anh em đã nhận ra được mình là ai trong thị trường này chưa? Anh em đã nhận ra mình sai ở chỗ nào chưa? Ok, thì cái buổi học đầu tiên ngày hôm nay trong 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 khóa đào tạo ngày hôm nay thì mình sẽ chia sẻ cho tất cả vấn đề như thế thôi. Và buổi sau chúng ta sẽ bắt đầu với nghề. Ok, buổi sau chúng ta bắt đầu với nghề. Buổi này cho em nhận ra được những cái sai của anh em và anh em khắc phục trước. Đấy, và buổi sau thì anh em chúng ta sẽ đi tiếp về cái phân tích nền chuyên sâu. Ok, và hy vọng chúng ta đều có thể tự do tài chính và chúng ta có thể kiếm tiền. Ok, ờ, Dung cũng sắp hết rồi. Ok, mình xin phép chốt Dung tại đây và bye bye tất cả anh em. Ok, anh em có cảm nghĩ gì anh có thể chat ở Zalo nha anh em. Anh em ở chat ở Zalo nhé, mình sẽ trả lời anh em trong đó. Thời gian cũng sắp hết rồi. Ok, bye bye tất cả anh em. Bye bye tất cả anh em. Ok, anh em chat ở Zalo của mình nhá.